Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 800 ml nước sạch, 50 g gạo. Sau đó các bạn cho vào. Mình sử dụng một cái que để mình khuấy đều. Mình sẽ lượt lấy phần nước. Chúng ta sẽ cho nước vo gạo vào bình xịt. Các bạn sẽ phun đều. Xin chào tất cả các bạn đã quay lại kênh của mình. Đây là hoa của cây phong lan hậu điệp nha các bạn. Hoa hậu điệp nếu các bạn trồng và chăm sóc tốt thì nó sẽ cho hoa quanh năm nha các bạn. Bộ rễ phát triển rất là khỏe. Thì trong video này mình sẽ chia sẻ cho các bạn về cách thay một chậu lan hậu điệp khi nó đang nở hoa luôn nha các bạn. Thì cái điều quan trọng nhất đó là cái cách làm các bạn. Tránh làm tổn thương những cái rễ cũng như là cung cấp đầy đủ dưỡng chất, thì các bạn khi mà thay chậu thì hoa nó vẫn nở bình thường, không có vấn đề gì hết. Thì bây giờ mời các bạn xem tiếp video, và các bạn thấy video giá trị hữu ích có thể là bấm like và bấm nút đăng ký kênh cũng như là nút thông báo để mà nhận những cái video tiếp theo của mình. Đây là cây hồ điệp nè, mình cần thay chậu nè. Thì các bạn thấy ở đây á, ở phía dưới cùng là cái mút xốp đó các bạn. Những cái rễ nó cũng đang còn rất là xanh tốt nè các bạn. Thì việc đầu tiên á, để mà thay một cái chậu lan hồ điệp đang ra hoa như vậy á các bạn, thì các bạn chuẩn bị cho mình một cái chậu đất nung. Thì trong các loại chậu thì chậu đất nung là một trong những chậu rất là tốt để cho cây sinh trưởng và phát triển. Nó là giống như là một cái giá thể luôn các bạn. Thay vì chậu nhựa đó thì các bạn sử dụng chậu đất nung, nó rất là mát đó, và nó giữ cái lượng nước ở trong đây đó, trong từng cái thành phần chậu luôn, và rễ nó sẽ bám vô những cái khu vực này nè các bạn đó. Và điều quan trọng nữa đó là các bạn hãy làm cho mình một cái cây cố định như vậy. Các bạn thấy nè, đây là cái cây cố định nè, rất là chắc chắn nha. Mình cột bằng kẽm ở 3 góc như vậy thì cây nó rất là chắc chắn, và khi mà mình trồng vô á thì cái cây của mình á nó sẽ được đảm bảo. Bây giờ á, thì mình sẽ tiến hành bóc cái vỏ này ra và kiểm tra những chiếc rễ bên trong như thế nào. Các bạn cứ bóp là mình lấy ra thôi. Đây các bạn, thì cái rễ của nó cũng còn rất là xanh tốt nha. Mình sẽ lấy những cái mút này ra đó. Rồi mình sẽ lấy cái giá thể cũ. Đây là cái phần riêu các bạn, phần riêu ở trên cái mặt trên của cái chậu lan của mình. Thì đối với cây lan hồ điệp này thì cái bộ rễ nó cũng vẫn còn rất là xanh tốt nha các bạn. Chứng tỏ là trong cái điều kiện mà mình chăm sóc kỹ càng á, thì cái rễ nó sẽ không bị thối đó, và lúc nào nó cũng sinh sôi và phát triển được. Các bạn không nên lấy hết những cái phần riêu này ra nha, tại vì cây đang ra hoa. Khi mà các bạn lấy hết những cái phần này ra đó thì nó sẽ làm cho cây bị suy dược. Còn khi mà ví dụ như các bạn cắt ngồng hoa này á, các bạn trồng lại á, thì mình nên tốt nhất là lấy hết những giá thể này ra và mình trồng lại là mới.
nhưng mà cái này là mình trồng, mình vẫn giữ cái ngồng hoa để mình chơi cây này á, thì các bạn cứ để còn sót lại như vậy. Đấy. Các bạn hãy bỏ hết chất trồng cũ và các bạn thay bằng chất trồng mới, rất là có lợi cho cây. Thì đây là vỏ gỗ thông đã được ngâm nước trong vòng 24 tiếng đồng hồ, thì để cho nó xử lý hết những cái chất mặn nó có trong cái vỏ của gỗ thông này, nó tạo ra một cái môi trường vi sinh rất là tốt để cho cây khi mà mình ghép vào thì nó sẽ phát triển. Thì các bạn cứ lấy cái vỏ gỗ thông, mình sẽ cho vào chậu. Các bạn không có để cái vỏ thông nó đầy luôn cái chậu này các bạn chỉ sử dụng khoảng 2/3 là được rồi. Sau đó thì các bạn sẽ lấy cái cây lan của mình. Đây là các bạn lấy cái cây lan của mình và mình đã chuẩn bị sẵn một cái cây như vậy, thì các bạn cứ cái việc ghép vào và cố định nó lại. Các bạn cứ chỉnh sửa sao cho cây lan của mình nữa các bạn, nó nằm trên cái giá thể nha. Nó nằm trên cái giá thể như vậy. Sau đó thì các bạn sử dụng những cái dây này các bạn sẽ cố định lại. Các bạn sử dụng rêu rừng để mà bổ sung thêm vào thành chậu. Thì những cái rêu này là các bạn, nó có tác dụng là giữ ẩm cũng như là cung cấp là nơi giữ những cái chất khoáng chất, vitamin và khoáng chất để mà mình bổ sung cho cây á, và rễ á, nó sẽ hấp thụ từ những cái rêu này. Và như vậy thì mình đã trồng lại được xong cái cây lan hồ điệp đang ra hoa nha các bạn. Nhưng mà nó sẽ khác so với lại cái cách mà các bạn trồng lan hồ điệp mà các bạn sẽ cắt ngồng. Đó là vì lý do là cái ngồng hoa nó còn, nên bây giờ các bạn phải bổ sung gọi là chất dinh dưỡng để cho những cái rễ này nó hấp thụ và nó tiếp tục nó nuôi cái ngồng hoa, cũng như là không có làm cái lan bị suy. Thì sau đây thì mình sẽ hướng dẫn cái cách mà pha một cái loại phân bón rất là tốt cho cây lan, đặc biệt là những cây lan mà sau khi ghép chậu. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 800 ml nước sạch, 50 g gạo. Sau đó các bạn cho vào, mình sử dụng một cái que để mình khuấy đều. Sau đó các bạn sử dụng một cái rây với một tấm vải, mình sẽ lượt lấy phần nước. Chúng ta sẽ cho nước vo gạo vào bình xịt. Thì trong nước vo gạo nó có rất là nhiều vitamin và khoáng chất, đặc biệt là vitamin B1, magie, phosphor và kali tự nhiên. Các bạn sẽ phun đều. Mình cũng áp dụng nước vo gạo này để tưới cho những cái cây lan nó đang phát triển nha các bạn. Các bạn thấy những cái bộ rễ của nó, đây là những rễ con và những cái rễ trong đây. Đó. Mình áp dụng phương pháp tưới nước vo gạo cho cây lan là 1 tuần 1 lần. Đó, các bạn nên thấy
cái bộ rễ của nó ra rất là khỏe, lá rất là xanh. Và các bạn lưu ý khi mà mình tưới cho cây lan thì các bạn phải tưới vào thời điểm sáng sớm hoặc là trước 4 giờ chiều. Tại vì sau 4 giờ chiều thì những cái giọt nước nó đọng trên lan rồi các bạn, nó sẽ tạo điều kiện cho vi khuẩn và nấm mốc phát triển, đó qua đó này nó sẽ hại cho cây lan của mình. Các bạn, tất cả những cái cây lan này mình đều sử dụng nước vo gạo để mà chăm, thì những cái vòi này các bạn, nó vẫn ra tiếp tục. Rồi, video của mình đến đây xin tạm dừng. Các bạn thấy hay cho mình xin một like, các bạn nhấn nút đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để xem những cái video tiếp theo của mình. Rồi, cảm ơn các bạn rất nhiều.